Quý khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Chương trình hôm nay sẽ có những tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Mặc dù phương Tây vẫn kiên định với lời cam kết ủng hộ Ukraine, nhưng giới quan sát cho rằng phương Tây đang chịu nhiều sức ép nên khó có thể giữ được đà viện trợ cho Kiev. Những sức ép này là gì? Quay trở lại diễn biến trên chiến trường Ukraine, Nga vừa tuyên bố tập kích loại bỏ hàng chục lính đánh thuê Mỹ, Anh và Ba Lan ở Donetsk. Cùng ngày, truyền thông Nga tố Ukraine bắn tên lửa trúng đập sông Dnieper ở khu vực Kherson, tiếp tục làm dấy lên lo ngại về một cuộc khủng hoảng nhân đạo lớn khi đập vỡ nhấn chìm các vùng dân cư rộng lớn. Ở bên còn lại, Ukraine gấp rút lên kế hoạch di tản dân do lo ngại nguy cơ mất điện hoàn toàn trong mùa đông. Giống như chiến trường Ukraine, bán đảo Triều Tiên cũng chứng kiến diễn biến leo thang. Mới đây, Triều Tiên tuyên bố sẽ đáp trả không khoan nhượng các cuộc tập trận Mỹ-Hàn. Iran ra mắt hệ thống tên lửa có tầm bắn hơn 300 km, giữa bối cảnh có thông tin cho rằng nước này chuẩn bị tấn công Ả Rập Xê Út. Ngày qua, truyền thông cũng đặc biệt quan tâm đến chính trường Mỹ khi cả Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa đang tập trung triển khai các chiến dịch cho cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ. Đáng chú ý, mới đây, Tổng thống Joe Biden cảnh báo chiến thắng của Đảng Cộng Hòa sẽ làm suy yếu nền dân chủ của nước Mỹ. Ở Hàn Quốc, một tàu chở 275 hành khách trật đường ray khiến ít nhất 30 người bị thương. Phần cuối chương trình, hãy đến với Qatar, trải nghiệm du lịch ở đất nước vùng vịnh giàu có trước thềm World Cup 2022. Mỗi ngày một câu chuyện, cuối tuần qua, hơn 70.000 đầu sách với đa dạng các chủ đề đã được đưa đến tận tay độc giả trong Ngày hội đọc sách Iraq vừa diễn ra tại thủ đô Baghdad. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay, ngày 7 tháng 11. Thưa quý vị, kể từ khi xung đột ở Đông Âu nổ ra vào cuối tháng 2, các nước phương Tây đều thống nhất thực hiện các biện pháp chống lại Nga. Nhưng sau hơn 8 tháng giao tranh, mùa đông lạnh giá bắt đầu sắp đến, cùng với đó là tình trạng lạm phát tăng cao chưa từng có dấu hiệu ngừng lại. Giới quan sát nhận định rằng thực trạng này sẽ khiến sự quyết tâm ủng hộ Ukraine của Liên minh châu Âu sẽ bị lung lay. Bên cạnh đó, cuộc bầu cử giữa kỳ ở Mỹ cũng sẽ là một yếu tố có thể ảnh hưởng đến các gói viện trợ của nước này dành cho Kiev. Moscow đã cắt giảm nguồn cung khí đốt tự nhiên đến châu Âu sau khi các quốc gia thành viên Liên minh châu Âu áp đặt lệnh trừng phạt lên Nga. Vì vậy, EU đã gặp nhiều khó khăn về nguồn cung năng lượng và đang phải gấp rút tìm đến những đối tác thay thế khác. Trong đó, Đức buộc tạm hoãn kế hoạch đóng cửa các nhà máy điện dùng nhiên liệu hóa thạch, hay chính phủ Cộng hòa Séc đã chuyển sang dùng đèn LED ít tiêu thụ điện hơn. Người dân Italy cũng được khuyến khích tiết kiệm điện nhiều hơn. Nhiều nhãn hàng thời trang cao cấp ở EU cũng tuyên bố họ sẽ tắt đèn tại các cửa hàng sớm hơn. Hiện các nước châu Âu đã đạt được mục tiêu lấp đầy ít nhất 80% các kho dự trữ khí đốt tự nhiên. Tuy nhiên, mùa đông lạnh giá sắp tới vẫn là một thách thức đối với vấn đề năng lượng và nó sẽ kiểm tra sự ủng hộ của châu Âu đối với Ukraine. Chuyên gia an ninh EU tại Hội đồng Đối ngoại châu Âu, ông Rafaelos, nói với trang Al Jazeera, châu Âu vẫn cần dòng khí đốt tự nhiên ổn định vào mùa đông. Nếu bị gián đoạn, sẽ gây ra nhiều khó khăn cho các hộ gia đình ở EU. Theo ông Loss, nếu Nga thành công trong việc thúc đẩy bất ổn xã hội thông qua cuộc chiến năng lượng, điều này có thể khiến sự ủng hộ của châu Âu dành cho Ukraine giảm dần. Đến cuối tháng 10, lạm phát tại châu Âu đã đạt mức kỷ lục mới là 10,7%. Trong tuần qua, các cuộc biểu tình đã nổ ra ở Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Hungary đến Romania, với việc người lao động yêu cầu mức lương cao hơn để họ có thể chi trả phí sinh hoạt trong hoàn cảnh lạm phát tăng cao. Ông Nicholas Babin, nhà nghiên cứu tại Viện Chính sách Công toàn cầu GPPI cho biết, việc hỗ trợ thêm cho Ukraine là rất mong manh khi bất ổn dân sự gia tăng ở EU. Trong khi đó, bà Nathalie Toxi, Giám đốc Viện Nghiên cứu các vấn đề quốc tế IAI có trụ sở tại Rome cho biết thêm, cảm giác mệt mỏi vì cuộc chiến tại Đông Âu kéo dài ngày càng trầm trọng hơn cùng với khủng hoảng kinh tế. Khi đó, viện trợ quân sự cho Ukraine sẽ bị giảm xuống. Tuy nhiên, còn có một quốc gia có thể tạo sự khác biệt, đó là Mỹ. Bà Toxi cho rằng kết quả của cuộc bầu cử giữa kỳ ở Mỹ có thể ảnh hưởng đến cách tiếp cận của EU đối với Ukraine.
Đảng Cộng hòa có nhiều khả năng sẽ chiến thắng tại Hạ viện. Từ đó, đảng này sẽ có đủ quyền lực để khiến chính quyền Tổng thống Joe Biden khó thông qua các dự luật hay gói viện trợ quân sự cho Ukraine. Nếu sự ủng hộ của Mỹ đối với Kiev giảm đi, cuộc chiến tại Đông Âu sẽ ngày càng tồi tệ. Tiếp nối chương trình là các thông tin về diễn biến trên chiến trường Ukraine. Cập nhật tình hình ở khu vực Donetsk. Một diễn biến mới đây, Bộ Quốc phòng Nga thông báo lực lượng không quân nước này vừa thực hiện cuộc tập kích loại bỏ hàng chục lính đánh thuê nước ngoài tại khu dân cư Krasny Liman. Hãng thông tấn TASS dẫn lời người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov hôm 6 tháng 11 nêu rõ, lực lượng không quân đã dùng vũ khí chính xác cao, loại bỏ 100 binh sĩ thuộc các nhóm dân tộc chủ nghĩa và lính đánh thuê Mỹ, Anh và Ba Lan tại Krasny Lima thuộc Donetsk. 10 phương tiện chiến đấu bọc thép cũng bị phá hủy. Hiện Ukraine chưa phản hồi về thông tin trên. Ukraine đã thành lập quân đoàn quốc tế vài ngày sau khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước này. Đây là lực lượng những người nước ngoài tình nguyện tham gia cuộc chiến chống lại đội quân Nga trên lãnh thổ Ukraine. Moscow mô tả quân đoàn quốc tế này là lính đánh thuê nước ngoài và thường xuyên thực hiện các cuộc tấn công nhằm vào vị trí của họ. Trong tuyên bố hồi tháng 7, Bộ Quốc phòng Nga cho biết khoảng 2.000 lính đánh thuê đã thiệt mạng trên chiến trường Ukraine và gần 1.800 người rời bỏ hàng ngũ. Hiện còn khoảng 3.200 cá nhân đang chiến đấu cho các đơn vị Ukraine. Dẫn lời các dịch vụ địa phương, hãng thông tấn RIA Novosti cùng ngày cho biết, quân đội Ukraine mới đây đã dùng vũ khí do Mỹ cung cấp để thực hiện cuộc pháo kích nhằm vào đập thủy điện Nova Kakhovka, hiện đang nằm dưới quyền kiểm soát của Nga ở khu vực Kherson. Theo hãng thông tấn RIA Novosti, lực lượng Ukraine đã bắn 6 tên lửa từ hệ thống HIMARS vào khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 10 theo giờ địa phương. 5 trong số đó đã bị phòng không Nga đánh chặn. Tên lửa còn lại bắn trúng một cửa khóa nước đập thủy điện Nova Kakhovka và gây hư hại. Tuyên bố của các dịch vụ khẩn cấp địa phương trong cùng ngày nêu rõ, lực lượng vũ trang Ukraine vẫn chưa từ bỏ nỗ lực phá đập thủy điện Nova Kakhovka. Điều này có thể gây ra một thảm họa nhân đạo lớn. Hiện Ukraine chưa bình luận về thông tin trên. Đập thủy điện Nova Kakhovka nằm trên sông Dnieper, nó cao 30 mét, chứa khoảng 18 tỷ mét khối nước, giúp điều tiết nguồn nước cho bán đảo Crimea và nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. Trong những tuần gần đây, Moscow đã nhiều lần cáo buộc Ukraine thực hiện các cuộc tấn công nhằm vào đập Nova Kakhovka, có thể gây ngập lụt, tàn phá khu vực xung quanh thành phố Kherson. Theo đó, Nga đã tiến hành di rời dân thường khỏi thành phố này và khu vực sông Dnieper. Trong khi đó, bên còn lại của xung đột là Ukraine đang gặp muôn vàn khó khăn khi nhiều thành phố của nước này, trong đó gồm có thủ đô Kiev, hiện phải vật lộn với tình trạng thiếu điện sau khi Nga tiến hành các đợt tập kích nhằm vào hạ tầng dân sự, đặc biệt là hạ tầng năng lượng trên khắp Ukraine nhằm đáp trả vụ nổ cầu Crimea. Mối lo về mùa đông khắc nghiệt sắp tới cũng vì vậy ngày một tăng cao. Theo tờ New York Times, các quan chức thủ đô Kiev đang chuẩn bị kế hoạch sơ tán 3 triệu dân thành phố nếu nơi này bị mất điện hoàn toàn. Bài báo được đăng tải trên The New York Times cuối tuần qua dẫn lời ông Roman Tkachuk, người đứng đầu cơ quan an ninh của thủ đô Kiev, cảnh báo rằng toàn bộ thành phố có thể chìm vào bóng tối nếu Nga tiếp tục tấn công hạ tầng năng lượng của Ukraine. Chính quyền thủ đô Kiev dự kiến họ sẽ phát thông báo yêu cầu người dân sơ tán khẩn cấp trong ít nhất 12 giờ trước khi lưới điện bị sập hoàn toàn. Theo ông Tkachuk, nếu không có điện, hệ thống cung cấp nước và thoát nước của thủ đô sẽ ngừng hoạt động, và đó là lý do tại sao chính phủ cũng như chính quyền thành phố đang chạy đua thực hiện mọi biện pháp khả thi để bảo vệ nguồn điện. Ngoài kế hoạch di tản, chính quyền thủ đô Kiev còn đang thiết lập 1.000 điểm sưởi ấm trong thành phố, chuẩn bị cho mùa đông khắc nghiệt sắp tới. Trong khi các kỹ sư cố gắng sửa chữa các trạm phát điện bị hư hại sau loạt đợt tập kích. Kể từ khi Nga triển khai cuộc tấn công diện rộng trên lãnh thổ Ukraine vào hôm 10 tháng 10, đến nay khoảng 40% cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine đã bị hư hại hoặc phá hủy. Trong thời gian qua, Điện Kremlin đã nhiều lần cáo buộc Washington đang làm mối quan hệ giữa hai nước căng thẳng hơn bao giờ hết, khi Mỹ đóng cửa nhiều cơ quan lãnh sự của Nga tại một số thành phố lớn. Hồi tháng trước, Ngoại trưởng Nga ông Sergei Lavrov đã khẳng định sự ngoại giao giữa hai nước gần như là không còn kể từ khi xung đột tại Ukraine nổ ra. Tuy nhiên, tờ Wall Street Journal đưa tin
Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan gần đây đã tổ chức các cuộc hội đàm kín với một số quan chức hàng đầu của Nga để thảo luận về việc giảm leo thang căng thẳng ở Ukraine và tránh cho cuộc chiến này biến thành xung đột hạt nhân. Tờ Wall Street Journal dẫn lời của các quan chức Mỹ cho biết, thời gian qua, ông Sullivan đã tổ chức các cuộc hội đàm bí mật trợ lý Điện Kremlin Yuri Usakov và thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev. Tuy nhiên, các quan chức tiết lộ thông tin không cung cấp cụ thể thời điểm diễn ra cũng như số lượng cuộc gọi. Nhà Trắng đã từ chối bình luận về thông tin trên. Trong khi đó, tại một vài cuộc thảo luận công khai gần đây giữa các quan chức Mỹ và Nga, Washington đã khẳng định rằng bất kỳ cuộc đàm phán chấm dứt xung đột Ukraine cũng phải do Moscow và Kiev. Các cuộc thảo luận bí mật được diễn ra trong bối cảnh phương Tây cáo buộc Moscow đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân tại chiến trường Ukraine. Ngược lại, Nga cũng cáo buộc Kiev và Washington đang có kế hoạch sử dụng vũ khí sinh học nhưng lại không đưa ra bằng chứng nào. Hai quốc gia này cho rằng Nga đang cố ý dùng lời cáo buộc này là cái cớ để gây leo thang xung đột. Hôm 4 tháng 11, cố vấn Sullivan đã tuyên bố Washington sẽ không lung lay trong quyết tâm ủng hộ Ukraine. Cũng trong cuối tuần qua, tờ New York Times đưa tin Mỹ đang muốn đưa Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Tài chính của Canada, bà Chrystia Freeland, một người Canada gốc Ukraine, vào vị trí Tổng thư ký NATO khi quan chức đương nhiệm ông Jens Stoltenberg sắp hết nhiệm kỳ. Theo New York Times, NATO đang có mục tiêu lần đầu tiên đưa một phụ nữ vào vị trí Tổng thư ký của khối. Bộ trưởng Tài chính Canada Chrystia Freeland có mẹ là người Ukraine đang là cái tên sáng giá. Ngoài ra, trong danh sách ứng cử viên còn có Thủ tướng Estonia Kaja Kallas, Tổng thống Slovakia Zuzana Kaputova, cựu Tổng thống Croatia Kolinda Grabar-Kitarovic. Một quan chức giấu tên nói với tờ báo rằng việc chọn ra Tổng thư ký NATO mới vẫn còn phải thảo luận trong vài tháng nữa. Tổng thư ký đương nhiệm của khối, ông Stoltenberg, phải rời nhiệm sở vào ngày 30 tháng 9, nhưng nhiệm kỳ của ông đã bị kéo dài đến cuối năm 2023 vì xung đột ở Ukraine vẫn tiếp diễn. Tuy nhiên, bà Freeland vẫn được cho là ứng cử viên hàng đầu cho chức vụ điều hành NATO và Mỹ đang rất ủng hộ ứng viên này. Theo tờ New York Times, quyết tâm ủng hộ Ukraine sẽ là yếu tố quan trọng để bước chân vào vị trí Tổng thư ký NATO. Phó Thủ tướng Canada Chrystia Freeland có mẹ là người Ukraine và bà luôn ủng hộ Ukraine mạnh mẽ. Bà Freeland còn là con cháu của ông Michael Chomiak. Theo New York Times, ông Chomiak trước khi nhập cư vào Canada là tổng biên tập của nhật báo tiếng Ukraine Kraskyvitsky Vysty và đã từng tham gia phong trào chủ nghĩa dân tộc Ukraine. Ông coi Đức Quốc xã là lá chắn để giúp Ukraine chống lại Liên Xô vào thời điểm đó. Vào năm 2015, bà Freeland đã viết một bài luận có tên Ukraine của tôi và chia sẻ rằng ông của bà là một người lưu vong chính trị với trách nhiệm duy trì ý tưởng về một Ukraine độc lập. Bên cạnh xung đột ở Đông Âu, những căng thẳng tại bán đảo Triều Tiên hiện cũng là một vấn đề được cộng đồng quốc tế đặc biệt quan tâm. Sáng hôm nay ngày 7 tháng 11, quân đội Triều Tiên tiếp tục có những bình luận về các cuộc tập trận chung gần đây của Mỹ và Hàn Quốc. Bình Nhưỡng mô tả đây là động thái khiêu khích công khai và nguy hiểm, đồng thời tuyên bố sẽ tiếp tục đáp trả kiên quyết và áp đảo bằng các biện pháp quân sự tương xứng. Hãng thông tấn KCNA dẫn tuyên bố của Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Triều Tiên nêu rõ các vụ phóng tên lửa đạn đạo của Bình Nhưỡng là câu trả lời rõ ràng cho những cuộc tập trận chung của Washington và Seoul vào tuần trước. Tuyên bố cũng có đoạn mô tả cuộc diễn tập Mỹ-Hàn là hành động khiêu khích nhằm cố ý làm leo thang căng thẳng, mang tính chất gây hấn rất cao. Do đó, Quân đội Nhân dân Triều Tiên sẽ chống trả chúng triệt để và không khoan nhượng bằng các biện pháp mô phỏng cuộc tấn công căn cứ không quân và máy bay chiến đấu của Mỹ và Hàn Quốc. Chỉ trong thời gian ngắn, tình hình ở khu vực bán đảo Triều Tiên đã tăng nhiệt sau các vụ phóng thử tên lửa kỷ lục của Triều Tiên và những đợt diễn tập quân sự chung của Mỹ, Nhật, Hàn. Gần đây nhất là cuộc tập trận bão táp cảnh giác của Mỹ và Hàn Quốc kéo dài 6 ngày với sự tham gia của hàng trăm máy bay chiến đấu, trong đó bao gồm máy bay ném bom hạng nặng B-1B. Đây là lần đầu tiên loại phương tiện này được điều đến bán đảo Triều Tiên kể từ cuối năm 2017. Đáp lại, Bình Nhưỡng đã bắn nhiều tên lửa, bao gồm một tên lửa đạn đạo liên lục địa, bị phóng thất bại và hàng trăm quả đạn pháo ra biển. Hãng thông tấn nhà nước Iran
IRNA hôm qua 6 tháng 11 đưa tin, nước này đã cho ra mắt phiên bản nâng cấp của hệ thống tên lửa đất đối không Bava 373 với tầm bắn hơn 300 km, trong bối cảnh có thông tin cho rằng Tehran chuẩn bị phát động một chiến dịch quân sự nhằm vào Ả Rập Xê Út. Theo IRNA, lễ công bố hệ thống tên lửa Bava 373 phiên bản mới được tổ chức vào cùng ngày, có sự tham dự của Bộ trưởng Quốc phòng Iran Mohammad Reza Ashtiani. Bộ trưởng Ashtiani cho biết Bava 373 sở hữu công nghệ có thể phát hiện đồng thời 300 mục tiêu trên không như tên lửa đạn đạo, các loại máy bay chiến đấu hay các thiết bị bay không người lái, trong đó theo dấu 60 mục tiêu và đánh chặn cùng lúc 6 mục tiêu. Tại buổi lễ, hệ thống Bava 373 đã chứng minh được độ hiệu quả khi phóng thành công tên lửa tầm xa Seyad B3 hay còn gọi là Hunter B4. Kết quả sau quá trình thử nghiệm cho thấy, radar nâng cấp của loại khí tài này có thể phát hiện mục tiêu ở khoảng cách hơn 450 km và theo dõi mục tiêu ở khoảng cách 405 km trước khi đánh chặn nó ở cự ly hơn 300 km. Ở phiên bản trước, hệ thống Bava 373 có khả năng nhận diện, theo dõi và tiêu diệt mục tiêu ở khoảng cách lần lượt là 350 km, 260 km và 200 km. Lần đầu tiên hệ thống Bava 373 được đưa vào hoạt động chính thức là ngày 22 tháng 8 năm 2019. Theo IRNA, bên lề buổi lễ, quân đội Iran còn ra mắt dây chuyền sản xuất tên lửa dẫn đường Seyad B4 chạy bằng nhiên liệu rắn kết hợp. Việc Iran trình làng phiên bản mới của hệ thống tên lửa Bava 373 giữa lúc tình báo Mỹ cảnh báo Tehran có thể sẽ triển khai cuộc tấn công bằng tên lửa hoặc máy bay không người lái vào Ả Rập Xê Út. Trước những nghi ngại này, Washington hôm 6 tháng 11 đã điều máy bay chiến đấu áp sát Iran, mặc dù chính quyền Tehran phủ nhận mọi cáo buộc. Tiếp nối chương trình là một số tin tức đáng chú ý về chính trường Mỹ, hiện đang nóng lên từng ngày khi cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ sắp đến. Cả hai Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa hiện đang cạnh tranh quyết liệt trong cuộc bầu cử này, với những cáo buộc và chỉ trích bất lợi dành cho đối phương. Reuters đưa tin, tại bang Miami, ông Donald Trump đã ngụ ý rằng Đảng Cộng Hòa có thể giành quyền kiểm soát cả hai viện của Quốc hội. Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden đã đưa ra lời cảnh báo rằng nếu Đảng Cộng Hòa giành chiến thắng cuộc bầu cử giữa kỳ, điều này có thể làm suy yếu nền dân chủ của Mỹ. Những lời phát biểu của ông Biden và ông Trump được đưa ra tại các cuộc meeting ở New York và Florida. Tại các buổi tiếp xúc cử tri, những vấn đề mà Đảng Dân Chủ gặp phải đã được nêu ra. Dù trước đó, Tổng thống Joe Biden đã nỗ lực thực hiện chính sách sử dụng năng lượng sạch và xây dựng lại cơ sở hạ tầng. Ngoài ra, các đảng viên Cộng hòa còn cáo buộc chính quyền Biden không kiềm chế được lạm phát, tình hình tội phạm gia tăng sau đại dịch. Chính vì vậy, khả năng cao Đảng Cộng hòa sẽ giành được quyền kiểm soát Hạ viện và thậm chí là Thượng viện. Ngược lại, ông Joe Biden đã cảnh báo rằng Đảng Cộng hòa đang đe dọa đến nền dân chủ của Mỹ bằng cách lặp lại những tuyên bố của ông Donald Trump khi cho rằng cuộc bầu cử năm 2020 có gian lận. Tại buổi tiếp xúc cử tri ở New York, ông Biden nói, dân chủ thực sự đến từ lá phiếu, bạn không thể chỉ yêu nước khi giành chiến thắng. Các cố vấn của cựu Tổng thống Trump cho biết, ông sẽ sớm đưa ra quyết định về việc tranh cử vào năm 2024. Đảng Cộng hòa cũng chỉ trích Đảng Dân Chủ đối với việc thực thi pháp luật và giải quyết những lo ngại về tội phạm. Các đảng viên Dân Chủ đã lo ngại khi sự ủng hộ dành cho Tổng thống Joe Biden không cao. Điều này đã buộc ông phải từ bỏ chiến dịch tranh cử ở các bang lớn. Theo một cuộc thăm dò gần đây của Reuters, chỉ có 40% người Mỹ ủng hộ hiệu quả làm việc của ông Biden. Trong khi đó, theo Reuters, nhiều nhân viên làm việc tại các trung tâm bầu cử tại bang Arizona gần đây đã nhận được tin nhắn quấy rối, thậm chí là đe dọa tính mạng. Ghi nhận tại hạt Maricopa, nhân viên thực hiện công tác bầu cử đã bị quấy rối bằng email và các bài đăng trên mạng xã hội, đe dọa sẽ phát tán thông tin cá nhân. Văn phòng bầu cử hạt Maricopa cho biết, từ ngày 11 tháng 7 đến 22 tháng 8, họ đã ghi nhận ít nhất 140 mối đe dọa và nhiều thông điệp tương tự khác. Trong đó gồm tin nhắn có nội dung tất cả sẽ bị giết. Ở Arizona, không chỉ nhân viên bầu cử mà cả cử tri cũng bị quấy rối. Các cử tri cho biết họ bị người lạ mặt theo dõi và ghi hình trái phép sau khi bỏ phiếu sớm. Theo Reuters, tình trạng quấy rối, đe dọa này diễn ra trên phạm vi cả nước nhằm mục đích gian lận, can thiệp bầu cử. Giữa bối cảnh cuộc bầu cử giữa kỳ đến gần, các mối lo ngại về nguy cơ bạo lực chính trị ngày càng gia tăng.
Nổi bật nhất là vụ tấn công chồng của Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi, khiến ông phải nhập viện vì nứt hộp sọ. Bộ Tư pháp Mỹ cho biết họ đã mở hàng chục cuộc điều tra trên toàn quốc về các mối đe dọa đối với nhân viên bầu cử, song từ chối cung cấp thông tin chi tiết. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Mới đây, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã thông báo bổ sung thêm một ngày lễ quốc gia nhân dịp vua Charles III đăng quang. Đó là vào ngày thứ Hai, 8 tháng 5 năm 2023, 2 ngày sau lễ đăng quang của vị vua mới nước Anh. Theo văn phòng Thủ tướng Anh, người dân đã được hưởng một ngày nghỉ bổ sung khi nữ hoàng Elizabeth II làm lễ đăng quang vào năm 1953 và truyền thống này sẽ được tiếp nối dưới triều đại vua Charles III. Ngày này sẽ là khoảng thời gian dành cho các gia đình và toàn thể người dân nước Anh chào đón và tận hưởng sự kiện mang tính lịch sử. Thủ tướng Anh Rishi Sunak hôm 6 tháng 11 nhấn mạnh, lễ đăng quang của vị quốc vương mới là một thời khắc độc nhất vô nhị đối với đất nước chúng ta. Để đánh dấu khoảnh khắc này, tôi thông báo nước Anh sẽ có thêm một ngày nghỉ quốc gia vào năm tới. Vua Charles III đã được tấn phong ngay khi mẹ ông, nữ hoàng Elizabeth II băng hà hồi tháng 9. Tuy nhiên, lễ đăng quang thường diễn ra sau nhiều tháng, vì đây là thời gian để đất nước vượt qua nỗi đau buồn trước sự ra đi của cố vương và kịp thực hiện các công tác chuẩn bị cho sự kiện nhà vua mới lên ngôi. Trong quá khứ, lễ đăng quang của nữ hoàng Elizabeth II được cử hành vào tháng 6 năm 1953, hơn một năm sau khi vua cha George VI qua đời. Thưa quý vị, ở Hàn Quốc đã có ít nhất 30 người bị thương sau khi một đoàn tàu chở 275 hành khách bị trật khỏi đường ray trên đoạn đường sắt ở trung tâm thủ đô Seoul của nước này. Thông tin được tờ The Korean Herald đăng tải. Theo tờ The Korean Herald, tai nạn xảy ra vào lúc 20 giờ 52 phút ngày 6 tháng 11 theo giờ địa phương khi đoàn tàu Mugunghwa đang trong chuyến hành trình từ Yongsan, Seoul đến Kisan thuộc tỉnh Bắc Jeolla, cách đó 180 km về phía Bắc. 6 toa của đoàn tàu, trong đó có 5 toa chở khách đã bất ngờ trật bánh, 30 hành khách bị thương nhưng hầu hết chỉ là chấn thương nhẹ. Vụ việc còn khiến một số chuyến tàu khác cùng tuyến bị hoãn 1 giờ so với lịch trình. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng địa phương điều tra làm rõ. Phần cuối chương trình sẽ là các thông tin thể thao văn hóa nổi bật. Kính thưa quý vị, trong thời gian diễn ra vòng chung kết World Cup 2022, Qatar dự kiến đón khoảng 1,2 triệu lượt khách quốc tế. Đó là con số kỷ lục mà ngành du lịch nước này ghi nhận. Đây cũng là dịp để quốc gia Trung Đông quảng bá hình ảnh ra thế giới với rất nhiều hoạt động khám phá, trải nghiệm trước thềm World Cup. Khám phá những cồn cát, ngắm bình minh, cưỡi lạc đà, nhảy dù, mua sắm hay thưởng thức ẩm thực địa phương. Rất nhiều hoạt động dành cho khách du lịch đến Qatar xem World Cup trong thời gian trước thềm giải đấu. Những người làm du lịch hy vọng các tour khám phá, trải nghiệm sẽ góp phần giới thiệu hình ảnh về đất nước và con người Qatar đến bạn bè quốc tế. Tôi nghĩ đây còn là cơ hội để chúng tôi thay đổi quan điểm của nhiều người rằng Trung Đông và Qatar không an toàn. Nhưng thực tế không phải như vậy. Nhiều lo ngại về khác biệt văn hóa và quy định, nhưng cũng giống như trên thế giới. Ở Qatar, người dân sống trong những ngôi nhà được bao quanh bởi thiên nhiên tươi đẹp và sinh hoạt như bất kỳ nơi nào khác, luôn sẵn sàng chào đón bạn. Chúng tôi hy vọng sẽ được quốc tế nhắc đến như là một quốc gia thân thiện và hiếu khách. Pháo đài Al-Zubarah, di sản thế giới được UNESCO công nhận là một trong những điểm đến không thể bỏ qua khi du khách đến Qatar. Để phục vụ cho lượng khách quốc tế kỷ lục tại World Cup, ngành du lịch lữ hành Qatar đã bổ sung thêm 30.000 phòng khách sạn và sẵn sàng đáp ứng cho 2 triệu lượt thuê phòng. Quốc gia vùng vịnh đặt mục tiêu thu hút 6 triệu lượt khách quốc tế giai đoạn 2030. Thưa quý vị, so với cricket, bóng đá không phải là môn thể thao phổ biến ở Ấn Độ, nhưng điều đó không làm giảm đi tình yêu và niềm mong chờ của người dân cho kỳ FIFA World Cup sắp diễn ra. Tại một ngôi làng bang Kerala, miền Nam Ấn Độ, người dân cũng có những cách rất đặc biệt chào mừng Ngày hội bóng đá thế giới. Người dân tại ngôi làng Pulavar dựng những bức hình khổng lồ của hai danh thủ Lionel Messi, thủ quân đội tuyển Argentina, và Neymar, ngôi sao hàng đầu của bóng đá Brazil, trên một dòng sông địa phương để chào mừng kỳ World Cup sắp diễn ra. Bức ảnh Messi trong màu áo sọc trắng xanh cao gần 10 mét được lan truyền trên mạng xã hội, tạo nên đề tài tranh luận sôi nổi. Không lâu sau đó, một bức hình khác về Neymar, đồng đội cũ của Messi tại Barcelona,
và là đối thủ lớn của Anh trong hành trình chinh phục cúp vàng tại Qatar, cao gần 15 mét, được đặt cạnh số 10 của RB Celeste. Chưa dừng lại ở đó, những người hâm mộ đội tuyển Bồ Đào Nha trong làng đang lên kế hoạch dựng một bức hình về Cristiano Ronaldo, chủ nhân 5 quả bóng vàng châu Âu. Nhánh sông chảy qua làng Pulavar đang thu hút rất đông người dân đến ngắm nhìn và chụp ảnh. Cuối cùng, hãy cùng chúng tôi đến tham quan Ngày hội đọc sách Iraq, nơi có hơn 70.000 đầu sách với đa dạng các chủ đề. Sự kiện vừa diễn ra tại thủ đô Baghdad, thu hút đông đảo công chúng với nhiều lứa tuổi tham gia. Và những hình ảnh về ngày hội thú vị này sẽ là lời chào tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Rất đông người dân tại thủ đô Baghdad đứng kề vai nhau trước những dãy bàn trải đầy sách với rất nhiều thể loại. Họ lật từng trang giấy, tìm cho mình những quyển sách ưng ý nhất. Đây là lần thứ 9 sự kiện Ngày hội đọc sách Iraq được tổ chức. Theo Nuaret, thành viên ban tổ chức, mục tiêu sự kiện năm nay là giúp nhiều đầu sách mới và bổ ích được đưa đến người dân trên khắp cả nước. Sự kiện năm nay diễn ra cùng thời điểm ở 7 tỉnh trên cả nước khi nhu cầu đọc và tìm các đầu sách mới của công chúng ngày một tăng. Năm nay, chúng tôi có hơn 70.000 cuốn sách được phát miễn phí đến người dân. Mục tiêu của chúng tôi là duy trì phát triển thói quen đọc sách giấy của người dân. Bên cạnh sách điện tử hay sách nói, những quyển sách truyền thống luôn giữ được giá trị của nó. Những người trẻ vẫn sử dụng sách báo truyền thống và vui vẻ với những trải nghiệm khi bạn lật từng trang giấy và cảm nhận mùi vị. Phần lớn sách được tài trợ bởi các thư viện đối tác. Người dân tham gia ngày hội tận hưởng tiết trời mùa thu dễ chịu. Họ ngồi trong những công viên, dưới tán cây, chăm chú đọc hoặc cùng nhau bàn luận về những đầu sách vừa tìm được.